Xin chào tất cả mọi người, hôm nay mình xin gửi đến tất cả mọi người cách setup loa Bose Home Speaker 500 và chúng ta sẽ sử dụng app của Bose là Bose Music. Và khi vào app chúng ta sẽ được hỏi về Create My Bose hoặc là Sign. Thì nếu ai như mình chưa có tài khoản thì chúng ta sẽ Create và mình sẽ chọn đăng ký qua email. Bước setup đơn giản thôi vì này chỉ là bước đăng ký như bình thường. Sau khi xong mình sẽ được chuyển tới loading và chọn cách có bật thông báo hay không. Thì mình ở đây mình sẽ không chọn bật thông báo vì mình thấy không cần thiết. Và setup new product mình sẽ chọn setup speaker. Nó sẽ dò tìm loa Bose của mình và chúng ta sẽ chờ đợi một chút để cho nó dò. Đã dò ra Bose Home Speaker 500 rồi, cũng khá là nhanh. Và mình sẽ add nó vào ứng dụng. Mình còn phải setup wifi. Thì các bạn lưu ý là ở đây là bạn kết nối wifi nào thì bạn connect wifi setup chung với lại cái thiết bị đó. Ví dụ mình đang sử dụng wifi trong điện thoại là vô 2500 MHz thì mình cũng phải kết nối loa chung với lại wifi đó luôn, không nên khác nhau. Và setup đã thành công về mặt wifi và nó sẽ cho mình đặt tên. Thì ở đây mình thấy khá nhiều tên thì mình đặt trước là Playroom đi. Mình nghĩ mình sẽ đặt Playroom. Đặt tên nó thành công. Bose cũng sẽ gửi một cái mail về cho mọi người. Thì mail của Bose để thông báo là bạn đã kết nối và connect tạo thành công kiểu thôi. Allow to add playground thì yes, chúng ta sẽ mở cái phần share lên. Ở đây là phần music service thì có Spotify, music, hình như đây là music của stream, và Deezer là một số app mới của nước ngoài thì quen thuộc là Spotify thì mình không cần, mình sẽ skip. Mình sẽ bước vào cái bước update nha. Thì bắt buộc nhiều bạn phải update Bose trước khi mà sử dụng thì cũng khá là nhanh thôi. Như trong clip này mình chờ đợi khoảng tầm 15 tới 20 phút. Vậy là update đã thành công. Và bây giờ sẽ thành Voice Assistant. Yes Store, Google Assistant cũng Yes Store luôn. Nhưng mà các bạn lưu ý ở đây là sẽ không sử dụng được bởi vì Bose đã cấm Voice ở Việt Nam, theo mình nhớ là như vậy, nên sẽ không thể sử dụng được. Còn một số hãng khác thì mình có thể sử dụng. Và đây là màn hình chính và một số cái trang tab trong cái app Bose Music. Mình sẽ kiếm thử coi mình sẽ setup một vài thông số cơ bản ở đâu. Vì bước setup tính bây giờ đã hoàn tất, còn lại là các bạn muốn nghe strap hay là bass ra sao thì mình sẽ có một cái bước setup cái đó nữa. Hello? Yes, hi, pardon me. Who is this? Jose Canseco. Mr. Canseco, I'm calling from the office of Jeopardy host Alex Trebek. How do you do? Good, how you doing? Good, good. Press hold to set. Có vẻ hay là chúng ta có thể giữ nút số 1 để chúng ta set một chức năng. Nhưng nếu số 2 mình muốn giữ thì làm gì nhỉ? Bước số 2 press hold to set. Không biết là như thế nào. Bây giờ thì chúng ta sẽ đến tới kỹ hơn về một số các setting trong app Bose Music. Thì phía dưới bên phải chúng ta sẽ thấy hình cái loa của chúng ta. Thì ở đây mình đang kết nối với Bose Speaker 500 nên sẽ là hình Bose Speaker 500. Thì khi chúng ta bấm vào trong đó nó sẽ hiện ra một chuỗi các tab. Thì ở đây mình thấy standby là tắt mở, và phần setting thì ở trong này có product name thì
là như hồi nãy mình đã setting, hoặc là ở đây có custom name mình sẽ đổi thành vua high-end và save lại thì đã đổi tên thành công, rất dễ dàng cho việc đổi tên các bạn. Và phần Voice Assistant thì do đã cấm VPN Việt Nam nên chúng ta sẽ không thể sử dụng Voice Assistant. Phần sharing, chúng ta sẽ đến tới phần sharing. Thì sharing ở đây là chúng ta sẽ khi kết nối chung với kết nối wifi của bạn có thể add cái loa này vào chung với lại tài khoản và điều khiển nó qua các app Bose Music ở trên các thiết bị điện thoại khác, rất dễ dùng cho gia đình. Và phần audio chúng ta sẽ có bass 20, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Và chép thì ngược lại chúng ta có trừ 30, 50, 60, 70, 80, 100. Thì tối đa của hai bên là trừ 100 và cộng 100. Thì đó là tùy vào mỗi người, chúng ta muốn nghe nhiều bass hay nhiều chép hoặc là cân bằng thì đó là lựa chọn của chúng ta, tùy vào mỗi tai mỗi người muốn ít hay nhiều. Phần language thì chắc chắn là sẽ không có Việt Nam vì chúng ta đã bị cấm hoặc là bị chặn bởi Bose, nên phổ biến nhất vẫn là English. Display thì ở đây chúng ta có lock là show lock thì là sẽ hiện lên đồng hồ trên hiển thị cái màn hình của loa Bose Speaker 500 như mình đang để trên màn hình. Có hai sự lựa chọn là giữa 12 giờ và 24 giờ, là tùy vào cách chúng ta nhìn thôi, mình thích 24 giờ hiện hơn. Và phần auto dimming là chúng ta sẽ hiển cái màn hình sáng hay là tự chọn hay là automatic thì mình sẽ automatic. Và technical option là một số cái thông số cơ bản về loa, như ở đây mình có firmware version thì đang 8.0.14, có serial number, tên, màu, black và kết nối wifi, tần số, tên sản phẩm, và mình nghĩ quan trọng nhất ở đây là firmware version và serial number để chúng ta check có chính hãng hay không. Và tới phần common setting, common question, khi tới phần common question thì chúng ta sẽ đến phần và trả lời những câu hỏi thường gặp của khách hàng dành cho Bose. Và ở đây là trang web của Bose. Và Bose Speaker 500 có hai màu là màu đen và màu bạc nha mọi người. Màu đen và màu bạc rất là đẹp luôn. Do mạng hơi chậm nên phần loát hơi lâu. Và đây là màu bạc của chúng ta có thể thấy. Màu bạc rất đẹp. Và đó là tất cả về phần setup Bose Speaker 500. Chỉ đơn giản như vậy thôi. Và chủ yếu là chúng ta chỉnh về phần bass strap như thế nào cho chúng ta nghe được thoải mái nhất. Và sau đây mình sẽ gửi đến một số âm thanh của Bose Speaker 500 mà bên mình đã thu được, và để mọi người có thể trải nghiệm và đôi chân dạo quanh nơi khắp phố xá bụi bay vào mái, bùng reo đêm mai anh tóc phút shop 10 ly mì gói, đập vào đêm mai anh muốn chơi với wow, oh my god, wow, nàng tựa là ai sinh đến năm đuôi còn mây từng ngát, đứng chê đêm từ khác nặng nhẹ nhàng lướt qua, tiếng xe đầy tình đã đánh xem như duyên chúng ta, tay buông cả ly mì xuống nhiều người nhìn qua đêm, anh không nổi tiếng Hàn Quốc chỉ biết nỗi xa đáng hề lo lưng mộng mơ nhưng đi đâu mất, I found in love, đôi chân chẳng nhanh hết tất ngốc cách to find you girl, em trôi thật mau giữa đám đông buồn trên người qua, anh mai chạy theo hôm sau vẫn vẫn dẫu xa là xa, lạc vào hình bóng này. My love has gone away. Từng chiều theo em trên con phố quen, thấy gió mang theo mùi hương tâm thề, một hạt mưa rơi cho vơi nỗi nhớ, khi trống tan trường tìm ta áo bay, đợi chờ anh mang cho em nhớ.